Chào bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về một cặp siêu thanh chính hãng của Makita Nhật Bản, mã là CB303A. Thì đây cái hộp ngoài của cái cặp siêu thanh chúng ta, mã là CB303 và mã là B80379, và trên đây sẽ có logo Makita, mã là CB303A này sẽ có được in trên hai bên hông luôn. Và ở sau đây chúng ta sẽ có cái mã vạch và cũng có mã vạch mã của nó luôn. Và cái mã vạch này các bạn có thể check cái xuyên sản xuất và nó sẽ không bị dán các bạn. Cái tem này được in trên đây luôn, mỗi cái nó sẽ có một cái mã vạch khác nhau. Và giờ mình sẽ cho các bạn xem. Và đặc biệt nữa là cái cặp trên này được sản xuất tại Nhật Bản và Japan, được in trên đây. Và đây là cặp cho tháng chính hãng của Makita đây, chỗ thang tự Nhật, thiết kế rất là đẹp, không có một đường bị gì trên những cái dòng vuốt mình như thế, rất là dễ xấu, rất sần sùi, nhưng mà đây rất vặn vẹo này, nó khít nhau luôn á, cực kỳ đẹp. Cái dòng này chính hãng như vậy, các bạn xem thiết kế ngoài cao su rất là chắc, dây đồng của rất là dày, từ những cái sợi dây đồng nhỏ nên các bạn đó cực kỳ chắc luôn. Thì mình khuyên các bạn nên sử dụng cái thang chính hãng của Makita Nhật Bản, tại vì đa phần là thang nguyên chất theo chất Suzuki, máy dẫn tấn hoạt động mạnh mẽ, tuổi thọ cao, không như những cái dòng Trung Quốc thì đa phần là tuổi thọ là mặc cho chúng ta là dễ cháy ổ gót và hư rotor starter, là các bạn phải đi mua một cái bộ starter rotor khác. Mình đã giới thiệu với các bạn về cái thang của Makita Nhật Bản CB303A. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thích, hãy subscribe, nhớ like của mình.